Shop Điện Máy xin kính chào toàn thể các anh em. Thì là quay trở lại cái video ngày hôm nay thì mình xin giới thiệu chia sẻ với toàn thể các anh em, đó là một chiếc máy hàn Tích 200A của hãng Gia-Xích, chính hãng do Wellcome phân phối. Đây. Thì mình cũng mới bóc chiếc máy ra đây, cái chiếc thùng của chiếc máy này nha anh em nhé. Đấy, Tích 200A. Thì đây là chiếc máy. Này, cho anh em nhìn qua chiếc máy. Thì cái chiếc máy này đây là nhiều các anh em hỏi, nhiều anh em thợ ấy, thì cũng rất nhiều anh em gọi điện đến cho mình và hỏi cần cái tư vấn và mua những cái được những sản phẩm mà nó chất lượng. Thì hiện tại thì cái hãng Gia-Xích thì cũng được rất là được nhiều các anh em thợ chuyên nghiệp dùng rất là nhiều. Đấy, tất cả các xưởng trước bây giờ các máy móc này nó dùng các máy móc về Gia-Xích thì dùng ok, chất lượng ổn định. Mình hôm nay quyết định giới thiệu đến toàn thể các anh em, thì để giới thiệu cho anh em mà anh em có thể biết rồi là có thể lựa chọn về những cái chiếc máy mà phù hợp với giá tiền của mình cũng như là với công việc của mình. Thì giới thiệu qua đây là chiếc máy này, thì mình đã vừa bóc ra thì phụ kiện của nó đi kèm này. Thứ nhất là cái súng tích này, súng và dây tích này anh em nhé, dài 4 mét, dây rất là chất lượng luôn, dây bọc cao su ở ngoài, không phải dây bọc vải như dây các hãng kia đâu. Thì tiếp theo là một đoạn ống dây khí này, tiếp theo nữa là một vài cái chụp và một cái pép đấy, để hàn tích, và đây là một cái kim và một cái đầu cốt để cắm dây hàn que. Thì chiếc này và một cái kẹp mát này, kẹp mát này 2 mét. Cái dây cái phụ kiện thì nó không có kìm hàn dương và dây. Đấy, mình không có, nếu mà anh em lấy thì mình sẽ tính thêm tiền. Thì đây là đến nói đến cái máy này. Đây là chiếc máy hàn Tích 200A. Thì tức là nó có hai chức năng. Dòng Tích 200A này các đều có hai chức năng, hàn que và hàn tích. Đấy. Thì mặt trước của nó đây là công tắc này, đèn OC, quá tải quá nhiệt này. Đây là cái công tắc núm điều chỉnh cái chế độ hàn que và hàn tích. Anh em nhìn hình ảnh thì mình có thể là biết ra luôn. Đây là cái núm điều chỉnh dòng. Một cái điểm mà ở cái hàng Gia-Xích đó là cái hàng này là con ARC 200 này, con Tích S này, hay con này thì hầu như là nó không có đèn hiển thị dòng, thì nó dùng mà núm điều chỉnh hết, thế nó hiển thị ở đây luôn rồi. Anh em điều chỉnh. Về hàn Tích 200A này thì ở cái hàn que thì nó có thể hàn que hàn từ 1,6 đến que 4 ly, và có thể hàn liên tục ở que 3 ly 2, và que 4 thì nó hàn vừa phải. Đấy là về chức năng hàn que của nó. Thì ở hàn tích thì nó có thể hàn ở cái kim hàn từ 1,6 đến 2,4, thì nó có thể hàn ở cái vật liệu mà dày từ 0,5 mm đến 8 mm. Thì chiếc máy này thì là chất lượng đã được rất nhiều các anh em tin dùng, thì mình mới dám giới thiệu đến cho anh em. Thì nó có hội tụ ở hai chức năng, tức hàn que và hàn tích, thì nó rất là tiết kiệm cho các anh em nào mà anh em thợ mới ra nghề, mới làm xưởng, chưa có nhiều kinh phí mà cần những máy tốt, thì chiếc máy Tích 200A này là một cái chiếc máy mà rất phù hợp để các anh em lựa chọn. Nhìn bên ngoài của máy thì nó là cấu tạo cũng khá là gọn nhẹ, không phải nặng, hơn 8 cân, mình cũng chưa cân nhưng mà khá là nặng. Đấy, để con này nó dùng mạch 1 phép. Đấy. Thì chiếc máy này thì mình bán cũng rất là nhiều, thấy chất lượng cũng rất là ổn định. Thì đây, thì quay lên mặt sau cho anh em nhìn này, nó là một sau thì có quạt gió này. Đấy, cái này là đường ống dây khí vào và cái cọc. Đấy, cho anh em nhìn qua về chiếc máy. Thì mình giải thích một chút về cái vì sao mà những máy móc bây giờ nó toàn nhiều anh hỏi và sao nó chữ Trung Quốc là anh không thích rồi. Đấy, nhiều người thì mình tư vấn mà là anh dùng hàng xịn, hàng chất lượng, nhưng mà nó lại sản xuất ở Trung Quốc. Thì thật ra bây giờ thì cái hàng hóa thì nó sản xuất đa phần chủ yếu hầu như là
ở Trung Quốc hết. Nhưng mà quan trọng là bởi vì các hãng này các hãng nó đặt nhà máy ở đấy, bởi vì là gia công hay sản xuất ở Trung Quốc thì giá thành nó rất là rẻ xuống. Nhưng còn cái về chất lượng thì họ lại được kiểm duyệt cái đơn vị như thẳng, ví dụ như là các hãng như Bosch hoặc là Makita nó vẫn là sản xuất tại Trung Quốc hết, nhưng mà nó được kiểm tra để đạt chất lượng theo hãng nó yêu cầu ra. Đấy, chứ không phải là hàng như mình đặt về, hoặc là hàng mình sang mình không phải các hãng nó không có tên tuổi, hay là hãng họ đặt những hàng rẻ lắm. Nói chung là những hàng này nó là chất lượng nên anh em yên tâm. Thì hàng Trung Quốc thì hàng Trung Quốc, nhưng mà nó có nhiều loại đấy, để mình sao mình lựa chọn được những cái hàng chất lượng. Thì giá của con này thì mình có thể mình để dưới mô tả, và mình còn nói luôn giá của nó là 4,6 triệu. Đấy, nói cho anh em luôn 4,6 triệu chưa có cước vận chuyển nhá. Nếu anh em nào mình thì máy móc này mình gửi ship ra Hoàng Nhanh hay ship bưu điện thì nó mất khá cước hơi cao, vì nó cũng nặng, nếu cả phụ kiện nó gần 10 cân rồi. Đấy là giá cước nó cũng hơi chát. Nếu mà anh em nào mà ở các tỉnh thì mình chủ yếu đa phần mình hiện tại mình đang thứ nhất là thanh toán qua chuyển khoản, hoặc là lấy tiền qua nhà xe, gửi qua nhà xe khách, rồi mình gần các bến xe, mình gần bến xe Mỹ Đình. Thì anh em nào mà có thích chiếc máy này đấy, thì chiếc máy này thì mình không phải test tiếc gì cả, bởi vì cái này rất nhiều anh sử dụng, các anh em không lạ gì nữa. Đó. Thì mình cũng nên đang quay ở trong kho của mình nên là hình ảnh thì các anh em cũng hết sức thông cảm cho mình. Thì anh em xem video nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình nhá. Thì còn rất nhiều các sản phẩm nữa cũng muốn giới thiệu với tất cả các anh em, nhưng mà thời gian nó cũng bận bịu, mình còn rất nhiều công việc. Thì mong anh em ủng hộ mình nhiều hơn nữa để mình có động lực để làm nhiều những video tiếp theo. Thì anh em thích chiếc máy này, phục vụ chủ yếu là các anh em thợ rồi. Đấy. Thì cứ alo trực tiếp cho mình nhé, số điện thoại mình để bên dưới, thì cứ liên hệ trực tiếp với mình. Ok, xin cảm ơn tất cả các anh em. Xin chào. Xin chúc tất cả các anh em thợ trong ngành cơ khí hay ngành mộc mình đang bán máy, thì anh em nào có nhu cầu thì cứ liên hệ trực tiếp với mình, và chúc toàn thể các anh em anh em thợ luôn luôn sức khỏe và thành công trong công việc của mình. Xin cảm ơn tất cả các anh em.